Hello chú nha. Đây 382 em vừa bán luôn nha. Hai ba người dặn luôn nhưng mà có một con rồi biết làm sao. Cọc em 2 triệu à. Ok Nguyễn Văn Vĩ. Anh nó lấy cây lam, bỏ cây lam lại ha, anh nó lấy đầu máy. Thì em bán bộ lam xích này lại một củ ha. Kèo thơm luôn. Lam Đức nha. Một ly 3 nè. Lam này 30 mắc xích nha, xích còn đẹp luôn ha. Rồi lam này bán cho chú chịu, chuyển khoản đủ không ship COD nha. Rất là nhiều người dặn có máy luôn nhưng mà có một con thì biết làm sao. Rồi 1 triệu nha, chuyển khoản không ship COD. Rồi chuyển qua kia luôn. Là em có một con máy 7, con này là Echo 351VL, hàng này chắc tầm 35cc nha. Đồ cổ nhưng mà nổ hơi bị chuẩn nha. Đây, chọn chú xem mặt tiền máy ha. Không chạy một vết nào nha. Con này giảm sóc bằng cao su luôn nè. Bình xăng rời nha, bình xăng nhựa nha. Bình xăng nhựa, bình nhớt nhựa nha. Nên là không có sợ xô xăng ha. Con này thì máy 7, em về làm đúng cái ống xăng là lụm ha. Bình xăng con đồ chưa đụng chạm nha. Kéo cho mấy chú nghe cái lên nè. Kéo là nổ nha. Đây, ốp lam đồ đầy đủ ha, bao đủ đồ nha. Bơm nhớt bơm ngọt nha. Chưa có lần này sơn luôn à, cho con nè. Đồng tiền là mới đeo, chưa đeo luôn ha, chưa đeo dây sơn luôn. Con này đời cổ nhưng mà chất ha. Chưa có vết nào. Rồi. Kéo cho mấy chú nghe nè. À, nổi. Mấy dòng đời bé bé đời cổ nổ cực kỳ chuẩn ha. Con này máy của Nhật nha, 7 ha. Cái này em sưu tầm lâu lắm rồi nhưng mà để lâu cũng chẳng làm gì, đem ra bán ha, bán cho chú 1 triệu giao lưu ha. Không ship COD nha, chuyển khoản đủ em gửi nha. Ốc nè. Đích máy ha. Đích là phải chạy rồi, nhưng mà mặt tiền máy nè. Không chạy một vết nào ha. Này. Đúng hai ngón tay là nổ ha. Này con nít giờ còn nổ nha. Á à, trời. Quá nhạy luôn. Rồi, ai chốt anh đóng hàng luôn ha. Một vòng nổ ha. Rồi, ok, kết thúc clip nha. Đó, con này chịu giao lưu với chú á. Mấy chú nhìn đồ đẹp ha. Chơi mấy cổ là phải chơi những con này nha. Không nó mới đẳng cấp ha. Cổ gì đâu, nhân nhựa mà cổ nè con. Ý là nó lâu năm nha. Nhưng mà đời này thì VIP bình xăng nhựa nha. Này sưu tầm thì hết sảy mà cưa cũng hết sảy luôn. Con này đời cũng khá là cao ha, đời xe.